trẻ ốm, trẻ cúm, trẻ còi cọc, biếng ăn, viêm đường hô hấp do sức đề kháng yếu. Thực phẩm bảo vệ sức khỏe Sirocan nhập khẩu từ châu Âu, hỗ trợ tăng cường sức đề kháng. Chiết xuất từ nấm sò tự nhiên, Sirocan chứa hoạt chất beta-glucan kết hợp vitamin C. Được chứng minh lâm sàng, giảm số lần ốm, giảm tái phát viêm đường hô hấp lên đến 50%. Sirocan vinh dự nhận giải sản phẩm vàng vì sức khỏe cộng đồng. Thực phẩm bảo vệ sức khỏe Sirocan đề kháng vững vàng, sẵn sàng khôn lớn. Thực phẩm này không phải là thuốc và không có tác dụng thay thế thuốc chữa bệnh.